Bạn có biết rằng 80% đại dương của chúng ta vẫn chưa được khám phá? Trong bóng tối sâu thẳm của biển cả, nơi ánh sáng không bao giờ chạm tới, có những thứ mà ngay cả khoa học hiện đại cũng phải bỏ tay. Từ những công trình khổng lồ nằm I am Lim dưới đáy biển cho đến những con tàu ma chứa đầy ám ảnh, đại dương giống như một cuốn sách dày với hàng ngàn trang vẫn chưa được mở. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lật dở 5 trang kỳ bí nhất trong cuốn sách ấy. Đây là 5 phát hiện khiến các nhà khoa học, nhà khảo cổ và cả những người ưa thích thuyết âm mưu trên toàn thế giới phải tranh cãi suốt nhiều thập kỷ. Từ top 5 đến top 1, chúng ta sẽ đi từ những dấu vết kỳ lạ nhưng còn có thể lý giải cho đến phát hiện ám ảnh đến mức biến thành cơn ác mộng chưa bao giờ có lời giải. Hãy chuẩn bị tinh thần, vì cuộc hành trình này có thể khiến bạn tin rằng sự thật đôi khi còn đáng sợ hơn cả trí tưởng tượng. Top 5. Con đường Bimini, dấu vết của Atlantis. Năm 1968, ngoài khơi Bimini, Bahamas, một nhóm thợ lặn đã tình cờ phát hiện một con đường lát đá khổng lồ nằm sâu dưới đáy biển. Con đường ấy dài hàng trăm mét, gồm những khối đá hình chữ nhật và hình vuông xếp ngay ngắn như thể được bàn tay con người xây dựng. Người ta gọi nó là con đường Bimini. Khi hình ảnh về con đường này lan truyền, cả thế giới sôi sục. Có thật, đây là bằng chứng của Atlantis, thành phố huyền thoại bị nhấn chìm dưới đại dương như Plato từng viết, hay chỉ đơn giản là hiện tượng tự nhiên. Những người tin vào huyền thoại khẳng định không thể nào tự nhiên lại sắp xếp đá thành hàng ngay ngắn, đường thẳng kéo dài như vậy. Nhà tiên tri Edgar Cayce từng dự đoán tàn tích của Atlantis sẽ được tìm thấy ở Bimini vào năm 1968 hoặc 1969. Và rồi chỉ một năm sau, phát hiện này xảy ra. Với họ, đây là bằng chứng không thể chối cãi. Nhưng các nhà khoa học thì thận trọng hơn. Họ cho rằng đá vôi dưới biển có thể nứt gãy theo hình khối do quá trình tự nhiên. Con đường ấy chỉ là sự trùng hợp. Thế nhưng, câu hỏi vẫn còn đó. Nếu là tự nhiên, tại sao có những đoạn đường uốn cong giống như được thiết kế? Nếu là tự nhiên, tại sao nó lại xuất hiện đúng vào nơi mà một nhà tiên tri từng nhắc đến? Con đường Bimini vẫn nằm đó, dẫn ra biển khơi, như thể đưa chúng ta đến một nơi nào đó đã biến mất mãi mãi. Top 4. Yonaguni, thành phố bị nhấn chìm dưới biển Nhật Bản. Năm 1986, một thợ lặn Nhật Bản phát hiện những khối đá khổng lồ dưới đáy biển Yonaguni. Khi hình ảnh được công bố, cả thế giới sững sờ. Những khối đá ấy không giống tự nhiên. Có bậc thang dài hàng chục mét, có những bức tường cao, những hành lang rộng như quảng trường. Một số khối đá được xếp ngay ngắn, góc vuông vức, sắc cảnh như vừa được cắt bằng dao thép khổng lồ. Nhiều nhà khảo cổ khẳng định đây chính là tàn tích của một thành phố cổ, bị nhấn chìm sau một trận động đất hoặc sóng thần cách đây hơn 10 năm. Nếu điều đó đúng, thì nó còn lâu đời hơn cả những kim tự tháp ở Ai Cập. Người ta đặt tên cho công trình ấy, kim tự tháp Yonaguni. Các thợ lặn còn cho biết họ tìm thấy những hình chạm khắc mờ nhạt giống như chữ viết và cả những bức tượng gợi nhớ đến hình dáng động vật. Nhưng các nhà địa chất thì phản đối. Họ cho rằng đây chỉ là đá sa thạch bị gió và sóng bào mòn. Mọi thứ chỉ là sự tưởng tượng của con người khi nhìn thấy hình dạng lạ. Vậy sự thật là gì? Nếu đó là công trình nhân tạo, thì ai đã xây nó? Một nền văn minh đã mất tích trước khi lịch sử chính thức bắt đầu? Hay đó là dấu vết của những con người mà chúng ta chưa từng biết đến? Yonaguni vẫn nằm yên dưới biển Nhật Bản, trở thành một trong những bí ẩn khảo cổ gây tranh cãi nhất của thế kỷ 20. Top 3. Thành phố bí ẩn ngoài khơi Cuba. Năm 2001, một nhóm nghiên cứu Canada sử dụng sonar quét đáy biển ngoài khơi Cuba. Ở độ sâu 700 mét, họ phát hiện những cấu trúc khổng lồ giống như kim tự tháp, đường phố và quảng trường. Hình ảnh sonar khiến người ta rùng mình. Những khối đá khổng lồ xếp thành hình vuông, những đường thẳng chạy song song, tất cả gợi nhớ đến một thành phố. Tin tức này lan ra và ngay lập tức người ta gọi nó là Atlantis của Caribbean. Một số nhà khoa học suy đoán có thể đây là tàn tích của một nền văn minh bị nhấn chìm sau một cơn đại hồng thủy. Thậm chí có người tin rằng đây là bằng chứng Atlantis thực sự tồn tại. Nhưng vấn đề là nó nằm quá sâu. 700 mét dưới mặt nước là độ sâu mà công nghệ lặn thông thường không thể tiếp cận dễ dàng. Những cuộc thám hiểm cần hàng triệu đô la và cho đến nay chưa có nghiên cứu nào đủ toàn diện để khẳng định sự thật. Vậy điều gì đang nằm dưới đáy biển Cuba? Một thành phố cổ xưa bị nuốt chửng hay chỉ là ảo giác từ hình ảnh sonar? Cho đến nay, bí ẩn này vẫn chưa được giải mã và có lẽ nó sẽ tiếp tục ám ảnh nhân loại thêm nhiều thập kỷ nữa. Top 2. UFO biển Baltic. Năm 2011, một nhóm thợ săn kho báu Thụy Điển phát hiện một vật thể khổng lồ dưới đáy biển Baltic. Nó có hình tròn, đường kính khoảng 60 mét, nằm sâu gần 90 mét. Khi hình ảnh sonar được công bố, cả thế giới choáng váng. Nó giống hệt một chiếc đĩa bay khổng lồ. Các thợ lặn mô tả cảm giác khi chạm vào vật thể ấy như chạm vào kim loại cháy xém. Họ còn nói rằng các thiết bị điện tử thường xuyên bị nhiễu sóng khi ở gần đó. Những bức ảnh cho thấy vật thể có bề mặt phẳng, cạnh bo tròn rõ ràng và thậm chí có cả một lối đi giống như cầu thang dẫn xuống. Người ta gọi nó là UFO biển Baltic. Giả thuyết bắt đầu bay tán loạn. Có người tin đó là tàu vũ trụ của người ngoài hành tinh rơi xuống cách đây hàng ngàn năm. Có người nói nó là một công trình quân sự bí mật từ thời Thế chiến. Một số nhà khoa học thận trọng hơn cho rằng đó là cấu trúc đá tự nhiên. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn là, nếu là tự nhiên, tại sao lại có hình tròn hoàn hảo đến thế? Nếu là nhân tạo, ai đã tạo ra nó? Và từ khi nào UFO biển Baltic vẫn nằm yên dưới đáy biển như một vết sẹo bí ẩn mà khoa học chưa chạm tới?
Top 1. SS Orang Medan, con tàu ma rùng rợn nhất. Năm 1947, giữa vùng biển Indonesia, các tàu hàng hải nhận được tín hiệu cấp cứu kỳ lạ. Tín hiệu ấy phát đi từ một con tàu mang tên SS Orang Medan. Trong tín hiệu ngắt quãng, người ta nghe thấy một thông điệp: toàn bộ thuyền trưởng, sĩ quan và thủy thủ đã chết. Tôi cũng sắp chết. Sau đó là những tiếng gào thét, rồi ai im lặng. Khi tàu cứu hộ tìm đến, họ phát hiện cảnh tượng kinh hoàng. Toàn bộ thủy thủ đoàn chết trong tư thế rùng rợn, mắt mở trừng trừng, miệng há ra như hét lên trong tuyệt vọng. Không một ai có vết thương, không máu me, chỉ là những cái xác cứng đờ, ám ảnh đến tận xương tủy. Ngay sau đó, một vụ nổ bất ngờ xảy ra, khiến con tàu Orang Medan chìm xuống đáy biển, mang theo toàn bộ bằng chứng. Nguyên nhân là gì? Có giả thuyết cho rằng con tàu chở hóa chất độc hại do rỉ khí khiến thủy thủ đoàn chết trong đau đớn. Có người lại tin rằng con tàu vướng vào một hiện tượng siêu nhiên hoặc bị người ngoài hành tinh can thiệp. Điều kỳ lạ là không có hồ sơ chính thức nào ghi nhận sự tồn tại của SS Orang Medan. Với một số người, nó chỉ là truyền thuyết đô thị, nhưng với những người tin vào bí ẩn, đó là câu chuyện thật sự đã xảy ra. Và cảnh tượng những thủy thủ chết trong nỗi sợ hãi tột cùng sẽ mãi là một trong những bí ẩn đáng sợ nhất của biển cả. Từ con đường Bimini đến Yonaguni, từ thành phố Cuba đến UFO biển Baltic, và cuối cùng là con tàu Orang Medan. Tất cả cho thấy đại dương vẫn còn vô số điều mà loài người chưa thể hiểu nổi. Chúng ta có thể lên tới mặt trăng, có thể phóng tàu ra ngoài vũ trụ, nhưng phần lớn đại dương của chính trái đất vẫn là ẩn số. Và biết đâu, trong những bí ẩn ấy, có những sự thật có thể thay đổi hoàn toàn cách chúng ta nhìn về lịch sử, về khoa học và thậm chí là về chính sự tồn tại của nhân loại. Hãy theo dõi hành trình này, vì những bí ẩn chưa giải mã dưới đại dương mới chỉ bắt đầu.